Chào mừng bạn đến với kênh Thái Sinh Tồn. Hôm nay, chúng ta sẽ theo chân một cô gái một mình chinh phục núi rừng hoang dã. Điều đáng kinh ngạc là cô không chỉ dựng được nơi trú ẩn kiên cố, mà còn biến nó thành công trình mang dáng dấp một kim tự tháp giữa rừng sâu. Nhưng đó mới chỉ là khởi đầu. Cô tiếp tục tận dụng tre và gỗ để chế tạo một chiếc bẫy khổng lồ. Hàng loạt cọc tre được mài sắc như lưỡi giáo, rồi treo lơ lửng trên cao. Tất cả được bố trí thành chiếc bẫy chữ bát nổi tiếng. Theo nhiều người truyền lại, một khi thú rừng bước vào chiếc bẫy này, cơ hội thoát thân gần như bằng không. Không chỉ vậy, Cầu Muội còn tự tay làm cả khu ươm giá đỗ bằng tre và lá rừng. Ở tập trước, sau khi hoàn thành chiếc bẫy đầu tiên, cô còn đào được rất nhiều khoai rừng. Trên đường trở về, một bóng đen khổng lồ bất ngờ xuất hiện, đó chính là một con lợn rừng cực lớn. Đáng tiếc, nó lại không hề bước vào chiếc bẫy. Không bỏ cuộc, Cầu Muội để lại khoai làm mồi nhử, đồng thời chặt thêm rất nhiều tre, chuẩn bị nâng cấp chiếc bẫy nguy hiểm hơn. Ngay trước cửa bẫy, cô đào một hố sâu rồi cắm những thân tre lớn xuống đất. Sau đó, đất được nén chặt để cố định toàn bộ kết cấu. Tiếp theo, những thân tre khác lần lượt được dựng lên theo đúng khoảng cách tính toán. Ở chính giữa, Cầu Muội khoan xuyên một lỗ trên thân tre, rồi luồn một thanh gỗ qua để tạo trục xoay. Sau khi xác định chính xác vị trí, cô dùng dao rừng chặt liên tiếp nhiều rãnh nhỏ. Những rãnh này sẽ là nơi đặt các mũi giáo tre, từng thanh tre sắc bén được buộc cố định chắc chắn, sẵn sàng chờ con mồi xuất hiện. Hãy nhìn kích thước của những mũi giáo tre này, nếu đâm trúng thú rừng, sức công phá chắc chắn sẽ khiến con mồi khó lòng thoát thân. Điều đặc biệt hơn nữa là Cầu Muội còn chế tạo thêm một cơ cấu đòn bẩy, có thể xoay linh hoạt quanh trục tre. Toàn bộ hoạt động dựa trên nguyên lý đòn bẩy quen thuộc. Khi được kéo lên vị trí cao nhất, chỉ cần nhả chốt, nó sẽ lao xuống với lực cực mạnh. Đó cũng chính là mục tiêu mà Cầu Muội hướng tới. Tuy nhiên, để chiếc bẫy hoạt động hiệu quả, cơ chế kích hoạt phải cực kỳ chính xác. Sau khi buộc dây hoàn chỉnh, Cầu Muội bắt đầu lắp đặt bộ phận kích hoạt. Dù sức sát thương rất lớn, nhưng phạm vi tác động chỉ gói gọn ở phía trước chiếc bẫy. Vì vậy vị trí đặt chốt phải được tính toán cẩn thận. Chỉ cần lệch khỏi khu vực tấn công, mọi công sức sẽ trở nên vô ích. Sau khi hoàn thiện, Cầu Muội dùng một khúc gỗ làm con mồi giả. Cô chủ động thử nghiệm hiệu quả của toàn bộ hệ thống. Kết quả ban đầu khá khả quan, nhưng tốc độ rơi vẫn chưa đủ mạnh. Ngay lập tức, cô bổ sung thêm một khúc gỗ nặng làm đối trọng, nhờ vậy tốc độ lao xuống tăng lên rõ rệt, đồng thời sức công phá cũng mạnh hơn rất nhiều. Dễ hiểu thôi, một vật nặng luôn tạo ra lực va chạm lớn hơn, và đây chính là điều Cầu Muội muốn tận dụng trong chiếc bẫy này. Sau khi hoàn tất mọi công đoạn, cô còn phủ kín cành cây, chỉ trừ lại đúng lối dẫn vào điểm kích hoạt. Như vậy, nếu lợn rừng xuất hiện, khả năng cao nó sẽ bước đúng vào chiếc bẫy. Hoàn thành mọi công việc, Cầu Muội quay về nơi trú ẩn, nhưng cô hiểu rằng một con thú bị thương sẽ càng trở nên hung dữ. Chính vì vậy, cô quyết định tăng cường hệ thống phòng thủ quanh nơi ở để đề phòng mọi tình huống bất ngờ. Ngay lập tức, Cầu Muội đắp thêm một vòng đất bao quanh căn chòi, lớp đất cao gần 20 cm. Sau đó tiếp tục chặt những cây tre lớn, từng đầu tre đều được mài nhọn như mũi giáo. Chỉ trong chốc lát, hàng chục cọc tre sắc bén đã hoàn thành. Thật khó tin, nếu là thú rừng, chỉ cần nhìn thấy cảnh tượng này, có lẽ cũng phải chùn bước. Cuối cùng, toàn bộ số cọc tre được cắm nghiêng trước lối vào nơi trú ẩn, tạo thành một lớp phòng thủ cực kỳ chắc chắn. Phía sau vốn là vách đá dựng đứng, nên không cần gia cố thêm. Sau khi kiểm tra cẩn thận, đảm bảo không còn sơ hở nào, Cầu Muội mới phần nào yên tâm. Nhưng ngay khi bước đến cửa, cô lại phát hiện một điểm yếu, đó chính là lối ra vào. Đây vẫn là vị trí dễ bị thú rừng tấn công nhất. Lúc trước cô đã vô tình bỏ sót. Không chần chừ, Cầu Muội lại tiếp tục chặt thêm tre. Những cọc nhọn nhanh chóng được bố trí kín trước cửa. Đến lúc này, hệ thống phòng thủ mới thực sự hoàn chỉnh. Cuối cùng, cô còn phủ thêm cành lá để ngụy trang. Mọi việc hoàn tất, cũng là lúc đến giờ ăn. Cầu Muội chiên cho mình 2 quả trứng nóng hổi, một bữa ăn đơn giản nhưng đủ tiếp thêm sức lực. Giữa núi rừng hoang dã, một bữa ăn đủ dinh dưỡng luôn vô cùng quý giá. Thêm phần giá đỗ do chính tay mình gieo trồng, Cầu Muội nhanh chóng dùng hết số bánh còn lại. Bữa ăn tuy đơn giản nhưng đủ tiếp thêm năng lượng. Sau một đêm nghỉ ngơi, sáng sớm hôm sau, Cầu Muội lập tức quay lại kiểm tra những chiếc bẫy. Thế nhưng sau khi xem xét từng chiếc, cả hai vẫn chưa hề được kích hoạt. Cô tiếp tục quan sát thật kỹ khu vực xung quanh, nhưng vẫn không thấy dấu vết của thú rừng, ngay cả miếng mồi cũng còn nguyên vẹn. Có lẽ cây cối rậm rạp đã che mất lối đi. Không bỏ cuộc, Cầu Muội bắt đầu phát quang khu vực. Những cành cây thu được tiếp tục được tận dụng để dẫn hướng. Mục đích của cô là ép con mồi đi đúng vào điểm kích hoạt. Chưa dừng lại ở đó, Cầu Muội còn dựng một chỗ ẩn nấp nhỏ. Cô âm thầm chờ đợi bên trong. Hôm nay, cô quyết tâm chờ đến cùng. Ngay cả khi màn đêm buông xuống, Cầu Muội vẫn tiếp tục chuẩn bị mọi thứ. Cô đặt lõi non cây cọ ngay trước chiếc bẫy, như một món mồi hấp dẫn. Có thể thấy, quyết tâm săn được con mồi của cô vô cùng lớn. Thức trắng giữa đêm, chỉ để chờ thời cơ. Thời gian lặng lẽ trôi qua, có lẽ mùi thơm từ lõi cây cọ đã phát huy tác dụng. Đúng lúc Cầu Muội gần như thiếp đi, một tiếng động bất ngờ vang lên. Phía xa xuất hiện một bóng đen, đang chậm rãi tiến thẳng về phía chiếc bẫy. Cuối cùng thì con mồi cũng đã xuất hiện. Con lợn rừng đang say mê gặm lõi cây cọ và khoai môn. Nó hoàn toàn mất cảnh giác, như đang tận hưởng một bữa tiệc miễn phí giữa rừng. Có lẽ nó không hề biết rằng nguy hiểm đang cận kề. Ở phía xa, Cầu Muội lặng lẽ quan sát từng cử động. Con dao săn luôn được cô siết chặt trong tay. Lúc này, mọi ánh mắt đều hướng về con mồi. Cô chỉ còn chờ đúng một khoảnh khắc, chiếc bẫy được kích hoạt. Thời gian dường như trôi chậm đến nghẹt thở. Mỗi giây lúc này đều dài như vô tận. Không khí
căng thẳng đến mức chẳng ai dám chớp mắt, rồi bất ngờ một tiếng động lớn vang lên, con lợn rừng đã sập bẫy, tiếng kêu thất thanh xé tan cả khu rừng. Cầu Muội lập tức lao tới để khống chế con mồi. Không may, cô vô tình kích hoạt chiếc bẫy thứ hai, rất may, khoảng cách đủ xa nên cô không bị thương. Ngay sau đó, mọi chuyện cũng nhanh chóng kết thúc. Sáng hôm sau, bên dòng suối quen thuộc, Cầu Muội nhóm lửa chuẩn bị sơ chế chiến lợi phẩm. Con lợn rừng lớn bắt được tối qua, hôm nay sẽ được xử lý hoàn toàn. Sau khi thui qua lửa, việc cạo sạch lớp lông trở nên dễ dàng hơn rất nhiều. Đây là công đoạn khá nhạy cảm, nên mình sẽ lược bớt các chi tiết. Khi hoàn tất việc làm sạch, Cầu Muội bắt đầu pha thịt thành từng phần. Con lợn rừng này có kích thước khá lớn, nên công việc cũng mất khá nhiều thời gian. May mắn là con dao săn đủ sắc bén, giúp cô hoàn thành mọi công đoạn thuận lợi hơn. Sau hơn nửa giờ miệt mài, toàn bộ con lợn rừng đã được chia thành những tảng thịt lớn, gọn gàng, nhìn màu thịt đỏ au, ai cũng biết đây là loại thịt có giá trị cao. Điều đáng chú ý hơn, lớp mỡ của con lợn khá dày, chứng tỏ nó rất khỏe mạnh. Với từng này thịt, một người có thể ăn trong nhiều ngày. Thế nhưng Cầu Muội không có ý định ở lại quá lâu, cô luôn thích khám phá những vùng đất mới. Nếu giữ lại toàn bộ số thịt này, chắc chắn sẽ không thể dùng hết. Còn chế biến để bảo quản lâu dài lại tốn rất nhiều công sức, vì vậy cô quyết định gánh số thịt này ra chợ bán. Ngay sau đó, những miếng thịt được treo lên đòn gánh, Cầu Muội bắt đầu lên đường. Đến ngôi làng gần nhất, quãng đường khá xa, trong khi số thịt lại rất nặng, đây thực sự là thử thách lớn đối với sức bền của cô. Dù vậy, Cầu Muội vẫn kiên trì tiến bước. Sau hơn 2 giờ vượt đường rừng, cuối cùng cô cũng đặt chân tới khu chợ trong làng. Từng miếng thịt được bày ngay ngắn trên tấm bạt, gian hàng nhỏ nhanh chóng hoàn thành. Thịt lợn rừng vốn đã rất được ưa chuộng, đặc biệt tại khu vực này. Hơn nữa, việc săn bắt và buôn bán đều hợp pháp, nên nguồn thịt chất lượng luôn được săn đón. Điều bất ngờ là, Cầu Muội còn bán với mức giá dễ tiếp cận hơn nhiều, giá bán chỉ nhỉnh hơn thịt lợn nuôi một chút. Chính vì vậy, rất đông người dân nhanh chóng kéo đến quầy của Cầu Muội, ai cũng muốn mua trước, khiến quầy thịt bỗng chốc trở nên vô cùng náo nhiệt. Mọi người liên tục lựa chọn, không muốn bỏ lỡ những phần thịt ngon nhất, bởi thịt lợn rừng chất lượng như thế này, không phải lúc nào cũng có cơ hội mua được, đặc biệt khi mức giá lại vô cùng hợp lý. Chưa đầy 20 phút, toàn bộ số thịt của Cầu Muội đã bán hết sạch. Tất nhiên, cô vẫn giữ lại một tảng sườn lớn cho riêng mình, nếu không cất từ trước, có lẽ phần sườn này cũng chẳng còn đến lượt, ngay cả những người đến muộn cũng đành tiếc nuối ra về. Sau nhiều ngày miệt mài, Cầu Muội đã thu về thành quả xứng đáng, vừa kiếm được tiền, vừa sống đúng với đam mê săn bắt. Có lẽ đó chính là điều hạnh phúc nhất. Trước khi trở về, cô còn tranh thủ mua thêm rất nhiều cây giống rau, có vẻ như Cầu Muội sắp bắt tay vào một kế hoạch mới. Sau cả ngày tất bật, chỉ riêng quãng đường gánh thịt đã kéo dài hơn 2 giờ, điều đó tiêu hao không ít sức lực của cô. Vì thế, Cầu Muội ghé một quán nhỏ, gọi ngay một tô phở nóng hổi, chỉ nhìn thôi đã thấy vô cùng hấp dẫn. Ăn no rồi thì sao? Đương nhiên là trở về nhà. Không xa đâu, Cầu Muội đã quay về ngôi nhà quen thuộc. Những cây giống vừa mua cũng được mang về để chuẩn bị gieo trồng. Dù sao thì mảnh vườn rộng như thế cũng không thể để hoang phí. Muốn duy trì cuộc sống giữa thiên nhiên lâu dài, thì nguồn thực phẩm ổn định là điều không thể thiếu. Vì vậy, Cầu Muội quyết định hoàn thành khu vườn trước tiên, sau đó mới tiếp tục những chuyến sinh tồn mới. Cô cầm chắc chiếc cuốc, bắt đầu xới từng lớp đất thật kỹ, có như vậy cây giống mới phát triển tốt. Chỉ cần nhìn cách Cầu Muội sử dụng chiếc cuốc, cũng đủ thấy cô vô cùng thành thạo. Chưa đầy 2 giờ đồng hồ, toàn bộ khu đất đã được cải tạo xong. Thế nhưng công việc vẫn chưa kết thúc. Muốn trồng rau đạt năng suất, trước hết phải tạo các luống thật ngay ngắn. Từng luống đất dài dần hiện ra trước mắt, ngay cả chú chó nhỏ cũng lặng lẽ đứng cạnh, như đang âm thầm đồng hành cùng cô chủ. Sau khi hoàn thiện toàn bộ các luống, khu vườn trông gọn gàng hơn hẳn. Nhưng Cầu Muội vẫn chưa dừng lại. Cô mang toàn bộ tấm phên tre trong nhà ra, dựng thành hàng rào bao quanh khu vườn. Đây là công việc khá tốn thời gian, bởi số lượng phên tre cần dùng không hề ít. May mắn là phía sau nhà có cả một rừng tre, nên cô hoàn toàn chủ động nguồn vật liệu. Sau khi hàng rào được dựng hoàn chỉnh, Cầu Muội rải đều lớp phân bón lên mặt đất. Mọi thứ giờ đã sẵn sàng để bắt đầu trồng rau. Những cây cải lớn được trồng với khoảng cách rất hợp lý. Phần diện tích còn lại, cô gieo trực tiếp các loại hạt giống. Do số cây giống mang về chưa đủ, nên cách này giúp tận dụng tối đa khu đất. Sau khi hoàn tất việc gieo trồng, Cầu Muội tưới thật nhiều nước. Đây là bước quan trọng giúp cây nhanh bén rễ. Nếu khởi đầu thuận lợi, việc chăm sóc sau này sẽ nhẹ nhàng hơn rất nhiều. Chỉ cần lần tưới đầu tiên đạt yêu cầu, về sau khu vườn sẽ dễ chăm sóc hơn rất nhiều. Hoàn thành việc trồng rau, Cầu Muội quyết định tự thưởng cho mình một bữa ăn thật thịnh soạn. Đó chính là phần sườn lợn rừng cô đã giữ lại. Sau khi sơ chế cẩn thận, cô phủ đều lớp gia vị lên từng thớ thịt, để gia vị thấm sâu, hòa quyện vào từng miếng sườn. Tiếp đó, sườn được buộc lên những thanh tre chắc chắn, rồi đặt lên bếp than hồng để nướng từ từ. Khói thơm từ củi cũng góp phần làm món ăn thêm hấp dẫn. Phải công nhận rằng, Cầu Muội có tay nghề nướng thịt rất đáng nể. Mọi thao tác đều rất thuần thục, như một đầu bếp thực thụ giữa thiên nhiên. Khoảng nửa giờ sau, những rẻ sườn đã chín vàng và tỏa hương thơm ngào ngạt. Điều đầu tiên cô làm là chia vài miếng cho chú chó nhỏ, sau đó mới thong thả thưởng thức thành quả của mình. Khung cảnh núi rừng yên bình, cùng bữa ăn nóng hổi vừa hoàn thành, lại có thêm người bạn bốn chân bên cạnh, tạo nên một khoảnh khắc giản dị nhưng đầy hạnh phúc. Nhưng hành trình vẫn chưa dừng lại. Liệu Cầu Muội sẽ tiếp tục khám phá những vùng rừng mới, hay bắt đầu một thử thách sinh tồn còn khó khăn hơn? Video đến đây đã kết thúc. Hẹn gặp lại các bạn trong tập tiếp theo.